nắng ban mê. Chẳng nắng đâu bằng nắng ban mê. Mới đầu tháng tư nắng thật ghê, vườn xanh phủ trắng màu nắng hạ, người cùng cảnh vật thật ủ ê. Nắng hừng hực nóng cả đất trời, cây cỏ khô cằn xa xưa phơi, mong sao gió bấc về dấu nhẹ, thèm giông tố đến để mưa rơi. Cao nguyên cũng chỉ mới chớm hè, rền rĩ nhạc sầu của tiếng ve, phượng vĩ vài cành đua nở sớm, đêm về tiếng cuốc lặng hồn nghe. Bốn bốn năm lưu lạc đất này, hai mùa mưa nắng đã đổi thay. Những cánh rừng xưa giờ hoang vắng, hoàng hôn đâu còn cánh vạc bay. Ban mê nắng hàn những ngày qua, thèm sao chút gió giữa chiều tà, cho góc u tình thơ bật dậy, vài câu xoa dịu mát hồn ta. Khao khát cơn mưa đến từng ngày, để chiều vắng lặng với men cay, để nhớ một mùa thu xa lắm, có người vùi trong những cơn say.